Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại kênh Thanh Cooking. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn đây là cái món kem bắp ha. Nhưng mà mình làm trong cái túi á các bạn. Mình đã để trong tủ đông được một ngày rồi nè các bạn. Bây giờ nó đã đông lại rồi nè, nhưng mà nó vẫn còn dẻo ha. Nó mềm và dẻo các bạn, dẻo qua mình luôn. Bên này mình sẽ lấy ra cho các bạn xem coi nó như thế nào nha. Các bạn thấy không, nó còn rất là mềm, nó còn rất là dẻo các bạn, nó không có đông đá luôn nha, nó không có đông thành đá đâu các bạn, nó còn mịn và dẻo. Cái vị nó thì nó hơi thơm thơm ha, nó thơm của mùi bắp á các bạn, nó ngọt ngọt của đường với lại sữa ha. Và các bạn muốn biết mình làm cái món kem túi bắp này như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Đây là những nguyên liệu để chúng ta làm kem túi bắp nha các bạn. Các bạn có thể nấu sữa ha. Giờ mình không nấu sữa thì mình sẽ làm kem túi nha. Trước tiên thì mình sẽ có đây là bắp nè các bạn. Mình sẽ có đây là 5 trái bắp này ha. 5 trái bắp. Đây là một chén sữa đặc nha các bạn. Một chén nhỏ đường ha. Cái túi để chúng ta làm kem ha. Thì cuối cùng đó là sẽ là một bịch sữa tươi không đường nè các bạn, giống như là chúng ta nấu sữa vậy đó. Mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Rồi bây giờ trước tiên thì chúng ta đi sát những cái trái bắp này ra nha các bạn. Thì các bạn có thể sát bằng cây dao bào ha. Mình thì mình không sát bằng dao bào các bạn, mình sát bằng cái cây dao này nè, nó bén thì chúng ta sẽ sát nó mỏng hơn ha. Các bạn sát cho đến hết những cái trái bắp này của mình ra nha. Bây giờ mình đã sát được hết 3 trái rồi nè các bạn. Giờ còn cái trái này mình cũng sát nó ra luôn ha. Giờ thì mình chỉ sử dụng đây là 4 trái thôi các bạn, mình chỉ sử dụng 4 trái bắp thôi ha. Còn những cái cùi bắp này á, còn những cái loại bắp này lại các bạn có thể các bạn đem đi nấu nước nha. Các bạn đem đi nấu nước, mình lấy cái nước ngọt của nó để chúng ta xay cái phần bắp này của mình cho nó ngọt hơn nha các bạn. Các bạn mà không xay, các bạn không nấu bằng cái nước lỗi bắp thì các bạn có thể sử dụng bằng nước lọc cũng vẫn được nha. Mình xát gần xong hết rồi nè các bạn. Mình sẽ đem đi xay nó nha các bạn. Mình xát nó cũng rất là mau. Cái này thì chúng ta sẽ đem đi xay cho vào cái cối vệ sinh tốt các bạn. Càng mỏng thì chúng ta sẽ làm cái kem nó càng ngon nha các bạn, nó càng mịn ha. Các bạn có thể cho cái phần nước mình đã nấu nè, mình đã nấu cái phần nước cái lỗi của bắp đó các bạn. Chúng ta sẽ đem đi xay nó nghe các bạn. Cho nó vô đây. Chúng ta sẽ để vô cối chúng ta xay nha. Cái này xay rồi mình sẽ xay nha các bạn. Xay thì nó hơi ồn ha, các bạn thông cảm giùm mình nha. Các bạn xay nó càng nhuyễn thì càng ngon nha. Mình đã xay nó mịn như thế này rồi nè ha. Đó. Giờ mình sẽ chắc nó ra nồi để mình nấu nha các bạn. Giờ chúng ta sẽ chắc ra nồi để chúng ta nấu. Nếu mà các bạn nấu sữa thì các bạn lược bỏ xác nha. Còn mình làm kem thì mình không có lược bỏ xác các bạn. Mình đã xay nó mịn như thế này rồi. Thì mình để vậy mình nấu luôn. Đặt lên trên lò ha. Thì các bạn bắt lên các bạn nấu cho nó sôi lên nha các bạn. Bạn nấu sôi lên khoảng chừng từ 5 tới 10 phút là được rồi đó các bạn.
Bạn nấu nó như là mình nấu sữa gì đó. Sữa thì các bạn lược bỏ cái xác, còn mình làm kem thì chúng ta không cần phải lược bỏ xác đâu các bạn. Mình nấu kẹo như thế này nè, một lát mình còn để sữa tươi vô ha, đây sữa đặc nữa các bạn, để sữa vô nữa cho nên nó sẽ lỏng ra. Các bạn nấu lỏng quá thì chúng ta cho nó vô túi thì nó sẽ không có được mịn ha, lúc đó nó sẽ đông đá đó các bạn. Mình đã nấu cho nó sôi và nó kẹo lại như thế này nè các bạn, mình sẽ cho sữa đặc, mình sẽ cho sữa tươi vô nha. Các bạn cho hết cái bịch sữa tươi vô. Bạn có thể sử dụng sữa không đường hoặc là sữa có đường đều được nha các bạn. Các bạn cho sữa tươi ha, và cái chén đường ha, mình sẽ sử dụng một cái chén nhỏ đường như thế này nè các bạn, cho một chén đường luôn. Mình sử dụng cái chén này. Các bạn quậy cho nó tan đường ra là được nha các bạn. Đây, bây giờ thì đường nó đã tan rồi, tiếp tục thì mình sẽ cho phần sữa đặc này vô luôn nha. Các bạn cho cái phần sữa đặc vô luôn á thì các bạn sẽ tắt bếp nha. Rồi như thế này thì chúng ta sẽ để cho nó hơi nguội một xíu để chúng ta vô bịch nha các bạn. Nghe không? Rất là hấp dẫn, nó rất là thơm luôn các bạn. Thì nó đã hơi nguội rồi nè các bạn, nó đã nguội hơn rồi ha. Giờ chúng ta sẽ cho nó dùng cái túi nha. Ha. Các bạn dùng một cái phễu ha, hoặc là các bạn có thể tận dụng những cái chai á, mình cách mình làm cái phễu các bạn, cho nó nhỏ gọn cho nó dễ ha. Chúng ta vô như thế này. Các bạn vô quả túi như thế này ha, thì các bạn để vô trong tủ lạnh á ha, ngăn đông á, chắc các bạn cho nó đông lại thì chúng ta sẽ ăn dần là được nha các bạn. Thế này là được rồi nè các bạn. Rồi nè các bạn, bây giờ mình đã vô bọc hết rồi nè ha. Đây là những cái bọc kem túi bắp của mình nè các bạn. Thấy không? Bây giờ thì chúng ta nó đã nguội hẳn rồi thì chúng ta sẽ cho nó vô trong tủ nha các bạn. Các bạn để vô trong tủ đông á, để cho nó đặt lại ha. Giờ cái món kem túi bắp của mình giờ thì nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.